Chào mọi người, khởi đầu bản phân tích hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bắt tách một trong những bí ẩn vũ trụ thực sự khiến giới khoa học phải đứng ngồi không yên. Chúng ta sẽ đi sâu vào những khám phá mới nhất, phải nói là đầy sửng sốt luôn, xoay quanh một ngoại hành tinh có tên là K218b. Những dữ liệu cực kỳ đột phá này không chỉ là những con số vô tri đâu, mà chúng thực sự là những mảnh ghép cực kỳ quan trọng trong một vụ án lạnh lớn nhất của vũ trụ mà nhân loại vẫn luôn tìm kiếm lời giải. Chúng ta có đơn độc trong vũ trụ này không? Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đã từng tự hỏi câu này rồi, đúng không? Nó là một câu hỏi mang tính hiện sinh khổng lồ, và những dữ liệu khoa học mà chúng ta sắp sửa cùng nhau khám phá ngay bây giờ đây có thể chính là những manh mối đắt giá nhất trong cuộc điều tra lịch sử để trả lời cho câu hỏi vĩ đại đó. Ok, vậy thì hãy cùng lao ngay vào chủ đề chính nào. Mục tiêu của chúng ta nằm cách đây 124 năm ánh sáng. Đối tượng tình nghi số 1 của chúng ta, K218b, tọa lạc một cách khá tĩnh lặng giữa chòm sao Sư Tử. Thường thì cứ nhắc đến các hành tinh xa xôi là chúng ta hay mường tượng ra ngay những nơi có môi trường cực kỳ khắc nghiệt, đúng kiểu không dành cho sự sống. Nhưng K218b thì lại khác hoàn toàn. Nó không phải là một hoang mạc đóng băng vĩnh cửu, và chắc chắn cũng không phải là một sa mạc khô cằn chết chóc kiểu như sao Hỏa đâu. Điểm khiến hành tinh này lập tức lọt vào mắt xanh của các nhà thiên văn học chính là việc nó tránh được toàn bộ những điều kiện tàn khốc đó. Vậy thì điểm mấu chốt ở đây là gì? Đó là việc K218b nằm trọn vẹn bên trong vùng Goldilocks. Nghe quen quen phải không? Về cơ bản thì đây là khu vực có quỹ đạo lý tưởng nhất xung quanh một ngôi sao. Ở vị trí đó, nhiệt độ sẽ không quá nóng khiến nước bốc hơi, cũng không quá lạnh khiến nước đóng băng. Tóm lại là vừa y để nước có thể tồn tại ở dạng lỏng. Mà chúng ta biết rồi đấy, ở đâu có nước lỏng, ở đó có tiềm năng cho sự sống. Chỉ riêng yếu tố này thôi đã lập tức biến K218b thành một trong những điểm nóng nhất của giới thiên văn học. Giờ thì hãy thử tưởng tượng xem việc thực sự đứng bên trong siêu trái đất này sẽ mang lại cảm giác như thế nào nha. Đầu tiên phải nói luôn, đây tuyệt đối không phải là một thế giới nhỏ bé. Nó sở hữu một khối lượng khổng lồ, nặng gấp gần 9 lần trái đất của chúng ta. 9 lần đấy mọi người. Mọi người cứ thử hình dung một thế giới đồ sộ đến mức trọng lực của nó có thể đè nát những khái niệm vật lý thông thường mà chúng ta vẫn quen thuộc trên trái đất. Trọng lực ở đó sẽ níu giữ vạn vật với một sức hút khổng lồ, và chính sự khổng lồ bí ẩn này đã tạo nên một sức hấp dẫn cực kỳ khó cưỡng. Và sự khác biệt này được thể hiện cực kỳ rõ ràng khi chúng ta làm một phép so sánh nhỏ. Đường kính của cây Chu-18b lớn gấp 2,6 lần trái đất. Thêm nữa, thay vì quay quanh một ngôi sao rực rỡ như mặt trời của chúng ta, nó lại quay quanh một ngôi sao lùn đỏ mờ nhạt hơn rất nhiều. Nhưng điều kỳ diệu là, dẫu cho mặt trời của nó có mờ nhạt hơn đi chăng nữa, khoảng cách quỹ đạo vẫn cho phép hành tinh này nhận được lượng nhiệt vừa đủ. Chính sự kết hợp hoàn hảo này đã mang lại cho nó một cái tên rất kêu, siêu trái đất, hay còn được gọi là tiểu hải vương. Chuyển sang phần tiếp theo, và đây là lúc mọi thứ bắt đầu tăng nhiệt, những dấu hiệu hóa học thực sự của sự sống. Hãy cùng nhìn lại một chút về dòng thời gian để thấy vụ này đã leo thang nhanh thế nào nha. Mọi thứ nổ ra vào năm 2019 khi người ta tìm thấy hơi nước ở cây Chu-18b. Quá phấn khích luôn. Sau đó, đến tháng 12 năm 2021, chúng ta phóng kính viễn vọng James Webb, và nhờ có sự nâng cấp công nghệ khổng lồ đó, thì đến hiện tại, từ việc chỉ loanh quanh ở hơi nước cơ bản, các nhà khoa học đã nắm trong tay những dấu vết hóa học phức tạp hơn rất nhiều. Vậy thì cái gì trên slide này lại khiến người ta chấn động đến vậy? Đó là dimethyl sulfide, hay gọi tắt là DMS. Dành cho những ai chưa biết, thì trên trái đất thân yêu của chúng ta, hợp chất này gần như độc quyền được sinh ra từ các sinh vật sống, đặc biệt là do các vi sinh vật phù du trong đại dương tiết ra. Nghĩa là ngoài tự nhiên phi sinh học thì cực kỳ hiếm khi thấy nó. Cho nên từ góc độ khoa học, đây được coi là một trong những bằng chứng mạnh mẽ nhất từ trước đến nay về khả năng tồn tại sự sống ngoài hành tinh. Kiểu như không thể tin được là chúng ta lại tìm thấy nó ở ngoài kia. Nhưng mà để làm được điều này, chắc chắn phải có sự trợ giúp của một thám tử công nghệ cao. Không ai khác, đó chính là kính viễn vọng không gian James Webb, phóng lên vào tháng 12 năm 2021. Nó đại diện cho đỉnh cao tuyệt đối của công nghệ mà nhân loại từng chế tạo. Cỗ máy kỳ diệu này có thể nhìn xuyên thấu vào những vùng không gian siêu xa và siêu sâu. Nói thật nha, nếu không có sức mạnh vượt trội của James Webb, thì có lẽ toàn bộ bí mật của K18b sẽ mãi mãi bị che lấp trong bóng tối. Và bí mật sức mạnh của cỗ máy đó nằm trọn ở con số này, 6,5 mét. Đây là chiều rộng của tấm gương chính khổng lồ, được ghép lại từ nhiều mảnh lục giác mạ vàng cực kỳ tinh xảo. Chính cái kích thước khổng lồ đó đã tạo ra một bề mặt thu nhận ánh sáng siêu việt, giúp chúng ta lần đầu tiên có thể ngửi thấy, hay nói cách khác là bóc tách được các lớp hóa học mỏng manh trong bầu khí quyển của một hành tinh nằm cách chúng ta tận hàng trăm năm ánh sáng. Thật sự quá ấn tượng. Vậy thì bước tiếp theo của chúng ta là gì? Rõ ràng, cuộc hành trình này vẫn chưa dừng lại ở đây. Chúng ta cần phải nhìn nhận vấn đề một cách thật khách quan. Đây là những tín hiệu vô cùng hứa hẹn. Tuy nhiên, khoa học thì luôn cần sự chính xác tuyệt đối và bằng chứng xác đáng. Hiện tại những dấu vết này cực kỳ kích thích sự tò mò, nhưng chúng chưa phải là bằng chứng 100% khẳng định rằng có người ngoài hành tinh ở đó.
Vẫn còn một hành trình rất dài phía trước để thu thập thêm dữ liệu, đối chiếu và đặc biệt là loại trừ mọi nguyên nhân địa chất phi sinh học có thể gây ra hiện tượng này. Nhưng mọi người ạ, hãy dừng lại một chút để suy ngẫm về câu nói này. Chỉ riêng khả năng rằng sự sống ngoài hành tinh có thể tồn tại đã đủ để thách thức mọi hiểu biết của chúng ta về vũ trụ. Cứ thử nghĩ mà xem, việc tìm thấy những tín hiệu ban đầu này thôi, dù chưa chắc chắn, cũng đã làm rung chuyển mọi nền tảng nhận thức của con người. Nó buộc chúng ta phải nhìn nhận lại vị trí thực sự của mình giữa sự bao la vô tận ngoài kia. Vậy nên để kết lại bản phân tích này, một câu hỏi lớn được đặt ra: liệu K28b có phải là toàn bộ bức tranh không? Hay ngoại hành tinh bí ẩn này thực chất chỉ là chương đầu tiên, một cú hích mở màn cho một câu chuyện vĩ đại hơn rất nhiều mà nhân loại sắp sửa viết nên? Sự thật là chúng ta đang bước vào một kỷ nguyên khám phá mới và vị thế của chúng ta trong vũ trụ này có lẽ sẽ vĩnh viễn thay đổi. Rất cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong bài bóc tách hôm nay để giải mã những thông điệp kỳ diệu này nhé. Hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.